Thu đi à? Thế có mấy cái nhà nghỉ nó làm nó cũng được chứ mê nhà mà. The worker dismantling the scrap motorcycle is focused and skillful. He uses specialized tools like wrenches, screwdrivers, and small cutting machines to carefully disassemble each part of the bike. Components such as the engine, frame, and electronic parts are removed with precision and sorted for recycling or reuse. This task requires patience and experience, as some parts may be rusted or challenging to dismantle. Every step is carried out meticulously, transforming the old motorcycle into valuable materials ready for a new life cycle in the recycling industry. The worker labors diligently, not only to make a living, but also to contribute to environmental protection. Nhặt nhựa Tích ơi. Ra rồi nhớ tao này. Cho quăng bên bãi đi. Ngủ trượt búa bay rồi đó. Trời. Không trượt đều. Búa mà không trượt. Nó trơn nó mỏi trơn này đúng không? Thì hơi ra này lặt cái chai mỏng không đó là sao ạ? Ấy tôi vướng ngã sao? Chiều đi bóng đá là được rồi, làm như chiều anh với em nằm luôn. Dài cái gì gọi là dài. Cũng 20 tháng 11 rồi. Rồi mua bài cái nào.
tháo lắc